one, go. Em mến chào các bạn đến với chương trình The Nail Tip Show. Hello everyone, welcome to the Nail Tip Show. In this video, I'll be sharing with you how to sculpt a ballerina nail shape with form. Hôm nay em sẽ chia sẻ với các bạn cách sculpt a ballerina nail shape with form. Em sẽ dùng bột và dùng cái form để hướng dẫn các bạn cặn kẽ làm sao mình sculpt được cái shape này. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu. Trước khi bắt đầu hôm nay em sẽ dùng cái harmony form ha. Thường các bạn dùng mấy cái professional form thì nó tốt hơn. Bắt đầu thì các bạn lấy cái form nó ra ha. Cái sticker này các bạn đừng có dục đi rồi các bạn bỏ sau. So to start off, I'm just gonna take the form and then I'm gonna take the sticker. You always put that below that line. Make sure that attached behind, and then tear that part off. And then I'm just gonna curve this form a little bit, just to be a little bit more flexible and give that little round shape. Then I'm gonna pinch the tab together just so I can anchor and be straight with that. So today we're doing ballerina nail shape. So to start off, I'm just gonna slowly put it under the free edge and just lightly make sure it's all lined. You want to anchor the straight line straight from the knuckle point, and then you also want to anchor the form slightly tilt downwards. So I'm just gonna pinch a little bit. I'm not gonna pinch all the way because I'm not sure. I want to make sure it's straight first. So trước khi bắt đầu em bỏ cái form dưới. Sau đó em sẽ cho nó, em không có làm secure nó, nhưng mà em sẽ xoay qua cái chính giữa cái line nó có thẳng với cái knuckle point không. Các bạn can easily use the line if you can make sure lấy cái gì nó nhọn mà thấy nó secure, nó nhọn. Okay, then once it's straight, then now I can pinch. So first thing you want to pinch the bottom here. Pinch that, and then pinch. You're almost doing the stiletto shape form. So mình làm vậy thì nó ra cái shape mình đẹp hơn. So you want it on the side view, you want to slowly go downwards because you want to make sure this one goes straight out and will go to a point. If you make the form go tilted upwards, then your line will be crooked and go straight up, then it's not right. So các bạn make sure cái form mình từ từ nó phải cho cái form nó chiếu xuống chút xíu thôi, không cần nhiều, là tại vì lúc mình đắp cái line của mình thì cái side walls right here nó go straight, slowly meet to a point. So cái form này đắp giống như cái stiletto, nhưng mà mình đắp cái shape của cái nail thì thành ballerina thôi. Thì đó, các bạn làm form giống vậy. So you wanna pinch on the side here. Look at my finger right here. You wanna pinch. So that what it does is you push the form up, so it gives you that nice round C curve. And then you want to pinch the tip about 45 degree angle so that it comes to a point. So on the side view, the form should look like this, tight and secure, and then slightly downwards. From the top view, you should be able to see it gives you a nice round C curve from the top view, okay? So make sure cái form nó straight. And if you want to double check, make sure you flip up and make sure cái line nó straight. Thì nếu mà cái line nó straight rồi đó, thì bắt đầu các bạn có thể đắp bột. So the key here too is also about acrylic application. So the first thing I want to do is taking this cover pink. I'm gonna wet my brush. So make sure it's secure. Okay, so I'm gonna go in just about, hold on. I'm gonna go in slightly about a large size of a bead here, because I'm just gonna go from a free edge right there and then slightly pull it upward to blend in with the rest of the nail. And then I'll clean my brush. Make sure it's nice and clean and slightly wet, and then I'll go in and slightly pull the acrylic and then press it down.
and feather that downwards. And then use the side of brush and sculpt it to the shape that you want. So các bạn dùng một cái em vừa đắp một cái cục bột cũng khoảng chừng cũng hơi lớn. Sau đó em sẽ dùng cái cọ, cái mình cọ, kéo từ từ kéo. Don't worry, it goes to just make sure it's lined up straight. Make sure the angle, the brush, and the size. Make sure you pull it all the way in, so later you don't have to shape a lot to get to the shape that you want. So by doing the right application of this acrylic, you eliminate a lot of shaping time later on. See, các bạn em đắp một cục thôi mà mình lấy cái cọ mình giữ nó ướt. It's okay if you don't have everything perfect. The goal here is just trying to get that bead to the shape that you want, and to the length. If you can't drag it to the length that you want, then you just pick up another bead. So that's it. And I keep the brush wet, so then I keep brushing that down, so make it nice and smooth. Với cái cọ ướt á, mình pick up đúng á, thì mình cứ từ từ mình đè nó xuống. Mình lấy cái side the brush á, mình kéo nó vô hai cái bên hông này, rồi cái bên này á, mình angle cái brush about 45 degree and just pull that size in, so then nó được theo cái shape mà you want. Sau đây em sẽ dùng about medium bead, cái của màu cover pink, and then I'm just gonna place it right there, and then slowly I'm just gonna press that into cuticle area. You want it tight, close, but not too close. And then I'm just gonna clean the brush and go back and press the rest of the acrylic down. Đó, mình cứ vuốt vậy thì cái bột nó sẽ ra mịn hơn, mà đẹp hơn, nó tròn trịa hơn. Thì đó, you just the same thing. You want to keep the brush wet and just clean the sides if you have to, and then just keep. And then you have to go back and look where you need it. I find there's certain area that I need, so I'm just gonna go back and a small bead, but try to keep it wet too, because when the bead's a little wet, not too wet. What I mean wet is not too dry, so then you can easily pull that and smooth out that acrylic. See? Make sure you have a nice arch too. So just work slowly and see where you need it. Okay, then I'm gonna give about 3 minutes to let it dry, then I'm gonna pinch. So about 3 minutes later, I'm gonna pinch. And of course, like always, you wanna pinch with the stress area first. Hold it for about 3 to 5 seconds, and then just slowly going towards the tip of a nail. So các bạn muốn pinch cái stress area trước, khoảng chừng 3 tới 5 giây, 5 seconds. So bắt đầu các bạn cứ từ từ đi xuống. Thì mình làm vậy thì nó có cái độ cong á, thì cái móng nó sẽ chắc và bền hơn. Đó, các bạn cứ làm, xong bắt đầu nó khô xong mình pull cái này off. Cái tip nó ra rất là dễ. Ok, so and then after that, and lấy cái file 80 grit, nên em chỉ dũa cái bên hông trước. So cái ballerina nail shape mà giống như stiletto, instead of cái nó nhọn thôi, còn cái ballerina thì nó sẽ square in the tip. Thì bây giờ mình dũa hai bên hông cho nó thon vô ha. So you want to taper that both sides in, and then you just square the tip off. Sau đó em sẽ lấy cái file and contour the sides, and em để cái góc độ khoảng chừng 30 ha, 30 độ. Bên này cũng vậy, em sẽ shape nó khoảng chừng 30 độ. Em chỉ là dũa nó sơ sơ thôi. Với lại trước khi em ấy, em make sure mình nhìn thẳng vậy, có cái móng nó có đều chưa. Nếu như lúc mình lỡ dũa một bên nó méo thì mình có thể biết để mình thấy, để mình chỉnh lại được.
So bên này thì nhìn nó ấy, thì bên này anh chị dụ sơ sơ lại chút xíu thôi ha. Rồi nhớ square cái tip đó. Đó. Sau đó anh chị dụ sơ sơ, xong mình đi ngang cái cuticle area, em sẽ không có đi sát. Even though I go across the cuticle area, but I'm not going really tight to the cuticle area. I'm just lightly smooth that and contour that lightly, but I'm not going that close yet. So I keep doing that until I perfect the size. And then I'm gonna go and take my medium curl by bit. I'm using Coupa, the new Mani Pro Passport, the matte, the Phantom, which is the matte Mani Pro, and this is the new KB 60 handpiece, and I love it because it's really light. So đối với nếu mà các bạn có xài Coupa thì là cái máy này là mới. Cái này là matte Mani Pro, cái Phantom Mani Pro Passport mà cái mới mà là màu matte. Với cái handpiece này cũng là mới, là tại vì cái này nó sẽ nhẹ hơn, thì lúc mình dũa mình xài hàng ngày thì mình sẽ không có đau vào mọi cái wrist của mình. So I'm using a new Phantom, the matte Mani Pro Passport from Coupa, and this is a new Mani Pro Passport and a new handpiece as well. This is KP60, which is a lighter version of a handpiece. So I love it. I've been using it and I love it because it's much lighter on the hand, especially when you work long day and you do back-to-back with clients. I find that it's a lot easier and lighter on my wrist. So to continue, I'm using a medium curl by bit, and I'm just gonna dial it up about, I would say, 20,000 RPM. And then I'm just gonna lightly, just go kind of just a little bit on the side. For the long nail, it's easier to go up and down like this, just so I have a nice contour as well. And I'm just gonna thin the tip a little bit and see the side if you need to thin as well. This is a good way to do this too, that way you don't have to shape it too much. So then I'm just on her skin, and then I'm gonna turn her side view a little bit, and then I'm just gonna go parallel to the nail and go from one side of her cuticle and slowly going towards around her cuticle. So mình làm từ từ thôi ha, mình đi vòng vòng làm vậy cho cái móng nó đẹp và nó mịn lại, với lại cho nó sát vô cuticle luôn. Mình muốn đi sát mà đừng có đi sát quá, tại mình không muốn cắt da. So nếu mà các bạn coi là em đi sát nhưng mà em không có đi mạnh, là tại vì mình chỉ muốn sơ sơ thôi, tại cái cách em đắp thì cái bột nó cũng sát rồi, nó không có cần ấy nhiều. So you don't do a lot of shaping with the good application. So that's it. I'm just gonna go in. I'm gonna stop right there, and actually I'm gonna go in with the shaper buffer file like always and just smooth out the edges. Again, even though it's a long nail, you don't want to leave any edges that is sharp. You always make sure you clean up the sides and the edges. So, okay, and then I'm just gonna go back to my sanding band that I prepped her nails with. I'm just gonna dial it 8,000 RPM. Then I'm gonna go, this time I'm gonna go even closer to her cuticle area, because I need to have that cuticle area flush out to the entire nail. So just go slowly. Just gonna go slowly. Okay. With the low speed, I'm not hurting her at all. With the low speed, I'm not hurting her at all. And yet I'm making that cuticle area flush out nice and smooth. Em dùng cái sanding band hồi nãy em đã prep móng tay cô model này. Bây giờ em chỉ dùng cái đó làm lại cái cuticle area, and then em chỉ dũa lại sơ sơ. Tại thường làm cái móng này xong á, một đó là em bỏ gel top coat, hai là em sẽ dùng màu gel polish. Thì mình cũng không có muốn smooth nó hết, mình chỉ muốn nó smooth nhưng mà vẫn còn tí roughness to it. So mình để mình đắp gel cái gì thì nó bám vô, nó giữ lâu hơn. Thì đó, em chỉ dùng nó làm vậy cho nó dễ. Đó,
contour that cuticle area a little bit. You see, I hardly have any powder coming out. That's because I'm not trying to thin down the shape. I'm just kind of slightly contour that area and then continue refining the shape. Okay, and after that, one last check is just to go look at the side view, see where you need it or the other side, and then make sure you look at the front view as well, and then see any rough edges. And then I'm just gonna buff it lightly with this file, and then I'm done. Just refining the shape. Sau khi các bạn smooth ra mấy cái góc này rồi đó, rồi các bạn xong rồi các bạn kêu khách rửa tay. Còn không thôi thì các bạn chùi rồi bỏ spray cái cleanser hay là lấy cái brush rồi cho tí cleanser lên cũng được. And spray a little bit. Lấy cái miếng khăn sạch ha. Chùi cái ở dưới luôn. Okay, so that is a complete look. I hope you can enjoy this. As you can see, when you give it a nice placement of a form, and with the nice acrylic application, the shape turns out really nicely. So this is our ballerina nail shape with a sculpting form. Đó, các bạn thấy không? Nếu mà các bạn làm simple vậy mà em rất là thích, là tại vì mình cái ăn tiền là cái lúc mà mình đắp nó với cái mình dùng cái form á, mình làm cái shape nó đều đúng mà mình đắp nó vừa đúng á, thì mình không có cần bỏ nhiều thời giờ dũa và reshape lại cái shape này. Thì nếu mà các bạn cứ ráng tập với cái đắp cái form thì cái cách này em thấy rất là hay. Và mình có thường nếu mà trong tiệm mình mà dùng form để mình làm cho khách á, thì mình có thể charge thêm tiền. Thì I know các bạn có nhiều người thì cũng làm tip quen rồi thì cũng khó thay đổi, nhưng mà I guarantee you, các bạn cứ bỏ ít thời giờ ra, mỗi ngày tập một ngón thôi cũng được. Từ từ rồi các bạn sẽ thích hơn. Và khách người mà đeo mà form rồi khách sẽ không trở lại tip. I guarantee you, em đã làm này mười mấy năm rồi, em rất là thích và khách cũng rất là thích luôn. So that's it. I hope you like this video. I hope I've been giving you tips how to sculpt this ballerina nail shape with a form, and you saw me how I did it with the acrylic application as well. So I hope that helped you to develop this sculpting skills. I hope you enjoying this video. If you did, give us a thumb up and subscribe to the channel. Thanks for watching, and I'll see you next time. Cảm ơn các bạn đã theo dõi chương trình. Em cũng mong những giây phút vừa qua các bạn cũng học hỏi thêm những cái chi tiết để làm cái sculpting form này với cái ballerina nail shape. Cảm ơn các bạn và hẹn lại chương trình kế tiếp. Bye!